Tới giai đoạn rinh vô này nha cả nhà, giờ bị căng đã, căng cương bị 10 kg cho bạn hàng. Đây là bà chủ nhỏ nè nghe cả nhà, chủ nhỏ bị giống mà hồi mới đây mà được nhiêu đây rồi. B69 9B đây, như đây cũng được coi như 2 tệ mấy, ở đây 2 tệ mấy nghe cả nhà, còn ngoài kia nè quay cho cả nhà xem quá trình coi như thu hoạch viện này cả nhà. Cái 6.000 kg tính tới nha cả nhà, bị 10 kg. Đơn giản buổi sáng kiếm 5 tệ là coi như 4 tháng cả nhà, 4 tháng rưỡi là bắt đầu thu hoạch đó. Em chia sẻ cho cả nhà tí nha, cả nhà xem một tí. Ơi buổi sáng chúc cả nhà vui vẻ, tràn đầy hạnh phúc nha. Bye bye cả nhà.